Thế giới động vật luôn ẩn chứa những điều bí ẩn mà chúng ta chưa từng biết đến. Hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với bạn 7 bí mật cực kỳ thú vị về các loài động vật, những sự thật sẽ khiến bạn phải ngạc nhiên và không thể rời mắt. Hãy chuẩn bị tinh thần, vì có thể bạn đã sống cả đời mà chưa từng nghe đến những điều này. Loài mèo có thể giao tiếp với nhau bằng mùi hương. Nếu bạn vẫn nghĩ mèo chỉ giao tiếp bằng tiếng kêu meo meo hay cử chỉ vuốt ve thường thấy, thì bạn đã nhầm to rồi. Mèo là những chuyên gia sử dụng mùi hương để nói chuyện với nhau, một kiểu ngôn ngữ vô hình nhưng cực kỳ hiệu quả trong giao tiếp. Mèo có tuyến mùi đặc biệt nằm ở nhiều vị trí khác nhau trên cơ thể chúng. Cụ thể, vị trí hai bên má, dấu hiệu của sự hài lòng tột độ đánh dấu những thứ chúng thích. Vị trí bàn chân, khi cào vào vật gì đó, chúng không chỉ để lại dấu vết mà còn để lại mùi hương. Đuôi và vùng hậu môn, nơi lưu giữ tuyến mùi giúp chúng nhận diện đồng loại và phân biệt bạn thù trong thế giới tự nhiên. Khi một con mèo cọ má vào bạn hoặc đồ vật, nó đang để lại mùi hương đặc trưng để đánh dấu chủ quyền, tức là kể từ lúc này, bạn hoặc đồ vật ấy đã thuộc về nó rồi. Khi mèo cào móng lên ghế, lên tường, bất kỳ nơi nào, nó không chỉ là hành động mài móng vuốt, mà còn là cách để nói với những con mèo khác rằng đây là lãnh thổ của ta. Khi hai con mèo ngửi đuôi hoặc mông của nhau, đừng ngạc nhiên hay giễu cợt chúng, bởi đơn giản, đó là cách chúng trao đổi thông tin cá nhân như mày đến từ đâu, khỏe mạnh không, lần cuối tắm là bao giờ. Thay vì đăng status trên Facebook, mèo để lại tin nhắn ở mọi nơi bằng mùi của nó. Khi một con mèo đi ngang qua lãnh thổ của kẻ khác, nó sẽ biết được đã có ai ở đây chưa và quyết định có nên tránh xa hay khiêu chiến. Vậy nên nếu bạn thấy con mèo của mình cứ lăn lộn, cọ sát khắp nơi thì đừng vội nghĩ nó phát điên hay ngăn cản nó nhé. Nó chỉ đang chat chít bằng thứ ngôn ngữ độc quyền của thế giới loài mèo thôi. Loài chim bồ câu có khả năng định vị siêu phàm. Ngày nay, con người biết dùng Google Maps để tìm đường rất thuận tiện, nhưng bồ câu đã làm được điều này từ hàng ngàn năm trước mà không cần có Internet hay GPS. Chim bồ câu không chỉ là biểu tượng của hòa bình mà còn là những nhà vô địch về định vị. Chúng có thể dễ dàng tìm đường về nhà từ khoảng cách hàng trăm km. Vậy siêu năng lực của bồ câu đến từ đâu? Các nhà khoa học đã phát hiện bồ câu có một hệ thống định vị tự nhiên cực kỳ tinh vi nhờ vào 3 yếu tố chính. 1. Cảm nhận từ trường trái đất. Trong não bồ câu có các tế bào thần kinh đặc biệt giúp chúng đọc từ trường như một chiếc la bàn sinh học. Nhờ vậy, chúng có thể xác định hướng đi ngay cả khi trời nhiều mây hoặc ban đêm. 2. Nhận diện địa hình từ trên cao. Bồ câu có trí nhớ không gian tuyệt vời. Chúng ghi nhớ các đặc điểm địa lý như sông, núi, tòa nhà cao tầng để tìm đường về nhà chính xác. 3. Sử dụng mùi hương. Bồ câu có khứu giác cực nhạy, giúp chúng định vị mùi đặc trưng của quê nhà, từ đó tìm đường chính xác dù bay xa hàng trăm km. Tại sao bồ câu luôn tìm được đường về nhà? Khi bị đưa đến một nơi xa lạ, bồ câu sẽ phân tích các tín hiệu từ trường, mùi hương, địa hình xung quanh để dần xác định phương hướng. Sau đó, chúng điều chỉnh lộ trình để bay thẳng về tổ mà không hề lạc lối. Đó là lý do từ thời cổ đại, con người đã sử dụng bồ câu đưa thư để truyền tin trên những quãng đường hàng trăm km, và đáng kinh ngạc hơn là chúng hầu như không bao giờ nhầm đường. Siêu năng lực đến nay vẫn là một bí ẩn. Dù khoa học đã tìm ra nhiều cơ chế giúp bồ câu định vị, nhưng vẫn có những điều chưa thể lý giải hết. Ví dụ, một số bồ câu có thể tìm về tổ dù bị thả cách xa hàng ngàn km, qua nhiều khu vực lạ lẫm, không có bất kỳ cột mốc quen thuộc nào. Đây vẫn là một trong những bí ẩn lớn của thế giới động vật. Vậy nên, nếu có ai đó nói ngu như bồ câu, hãy nhắc họ rằng loài chim này còn có khả năng tìm đường về nhà tốt hơn nhiều người dùng bản đồ đấy. Loài cá heo có tên riêng cho nhau. Bạn nghĩ rằng chỉ con người mới có tên riêng để gọi nhau? Nhầm to rồi bạn ơi! Chúng mình đang lạc trôi thì phải. Cá heo là một trong những loài thông minh nhất hành tinh.
Chúng không chỉ có ngôn ngữ riêng mà còn đặt tên cho nhau. Mỗi con cá heo có một âm thanh đặc trưng để gọi tên đồng loại, một khả năng cực kỳ hiếm gặp trong thế giới động vật. Thay vì dùng chữ viết hay lời nói như con người, cá heo sử dụng một chuỗi âm thanh huýt sáo độc nhất vô nhị để tự giới thiệu mình. Đây chính là tên riêng mà mỗi con cá heo sở hữu suốt đời. Khi một con cá heo gọi tên bạn của nó, con kia sẽ đáp lại bằng chính tiếng huýt sáo đó, giống như cách chúng ta gọi nhau ngoài đời. Vậy làm sao cá heo có được tên riêng? Ai đặt tên cho nó? Ngay từ khi còn nhỏ, cá heo con sẽ tự tạo ra một chuỗi âm thanh đặc trưng để làm tên của nó. Không phải do mẹ đặt, cũng không phải cộng đồng quyết định. Chúng tự sáng tạo ra tên riêng. Cá heo có trí nhớ siêu phàm, chúng có thể nhớ tên của những cá thể khác trong nhiều năm, thậm chí sau cả thập niên xa cách. Khi bơi trong đại dương rộng lớn, cá heo không thể nhìn thấy nhau liên tục, nên chúng gọi tên nhau để giữ liên lạc. Nếu một con bị lạc, nó có thể huýt sáo gọi tên của bạn mình và con kia sẽ phản hồi hoặc tìm đến. Các nhà khoa học đang nghiên cứu xem liệu cá heo có thể học và bắt chước tên của loài khác hay không. Nếu điều này đúng, đây sẽ là một trong những loài động vật hiếm hoi có khả năng nhận diện danh tính cá thể bằng âm thanh giống con người. Vậy nên, lần tới nếu bạn thấy cá heo huýt sáo dưới biển, đừng nghĩ chúng chỉ đang vui vẻ bơi lội. Có thể chúng đang gọi tên nhau, bàn tán về chuyện đại dương, hoặc thậm chí buôn dưa lê, bà Tám về bạn đấy. Loài ong có thể nhận diện khuôn mặt. Bạn có thể nghĩ rằng chỉ con người hoặc một số người theo trường phái suy đoán phong phú hơn thì có thêm chó, cá heo hay khỉ mới có thể nhận diện khuôn mặt, nhưng ong cũng làm được điều đó. Dù chúng không có não bộ phức tạp như con người, thậm chí là bộ não của chúng chỉ nhỏ bằng hạt me. Vậy ong nhận diện khuôn mặt như thế nào? Dù bộ não tí hon chỉ có khoảng 1 triệu tế bào thần kinh so với 86 tỷ tế bào thần kinh của con người, ong vẫn có khả năng phân tích hình dạng khuôn mặt dựa trên các đặc điểm như hình dáng tổng thể của khuôn mặt, khoảng cách giữa mắt, mũi và miệng, cấu trúc và độ tương phản của các phần trên mặt. Các nhà khoa học đã tiến hành thí nghiệm bằng cách huấn luyện ong phân biệt khuôn mặt con người bằng phần thưởng là nước đường. Kết quả là ong có thể ghi nhớ và chọn đúng khuôn mặt đã học ngay cả khi không có thức ăn dụ dỗ. Tại sao ong lại có khả năng này? Trong tự nhiên, ong cần ghi nhớ hình dạng của hoa để tìm kiếm nguồn mật hiệu quả hơn. Đó là bản năng sinh tồn của chúng. Khả năng nhận diện khuôn mặt có thể là một dạng mở rộng của kỹ năng này. Bên cạnh đó, ong chúa và ong thợ cần nhận diện đồng loại trong đàn để bảo vệ tổ khỏi những kẻ xâm nhập. Trong một số trường hợp, ong có thể ghi nhớ và phân biệt khuôn mặt của người thân thiện, người nuôi ong và người phá tổ ong hoặc đe dọa chúng. Bài học từ ong trí tuệ không chỉ nằm ở kích thước não bộ. Dù óc còn bé hơn quả nho nhiều lần, ong vẫn có thể xử lý thông tin thị giác một cách đáng kinh ngạc. Điều này cho thấy kích thước bộ não không quyết định hoàn toàn trí thông minh. Do đó, nếu bạn bè có trêu chọc kiểu đầu to mà óc như quả nho thì cũng cứ bình tĩnh, cười trừ thôi nhé, vì quan trọng là não dùng thế nào chứ không phải to hay nhỏ. Và sau khi xem đến đây, từ bây giờ, nếu bạn thấy một chú ong cứ bay vo ve, lượn lờ mãi quanh mình, đừng hoảng hốt. Hãy bình tĩnh và tỏ ra thân thiện, vì biết đâu nó chỉ đang cố nhận diện xem bạn là bạn tốt hay là đối tượng cần xử lý thôi. Loài voi có thể nghe bằng chân. Trong tự nhiên, có những loài không chỉ nghe bằng tai mà còn có thể nghe bằng chân. Nghe có vẻ vi diệu, ngoài sức tưởng tượng, nhưng lại là sự thật, 100%. Bạn không nghe lầm đâu, và kẻ sở hữu khả năng ảo tung chảo này không ai khác, chính là voi. Vâng, xin chào các chú voi sở hữu bí kíp không thể tin nổi, thật tuyệt vời này. Vậy voi nghe bằng chân như thế nào? Không giống như con người, voi có thể cảm nhận sóng âm tần số thấp, hạ âm thông qua mặt đất bằng đôi chân khổng lồ của chúng. Khi có một đàn voi khác, kẻ săn mồi hay thậm chí một cơn động đất xảy ra cách xa hàng chục cây số, những rung động này sẽ lan truyền qua đất và voi sẽ cảm nhận chúng bằng các tế bào cảm giác đặc biệt ở bàn chân.
Hệ thống này hoạt động như một bộ cảm biến địa chấn siêu nhạy. Cách voi tiếp nhận sóng địa chấn. Xương chân và mỡ chân giúp khuếch đại tín hiệu thu được. Các tế bào cảm giác Pacinian corpuscles trong lòng bàn chân ghi nhận rung động dù nhỏ nhất. Voi sẽ đứng trên mặt đất, chuyển động nhẹ đầu và thân để cảm nhận tín hiệu tốt hơn. Sau đó, chúng giải mã thông điệp dựa trên tần số, độ mạnh và nhịp điệu của rung động. Tại sao voi lại cần khả năng này? Nó giúp chúng phát hiện nguy hiểm từ xa. Voi có thể nhận biết tiếng bước chân của đàn sư tử từ rất xa, ngay cả khi không thể nhìn thấy. Ngoài ra cũng giúp chúng tìm kiếm được nguồn nước hiệu quả. Một đàn voi có thể mật báo cho nhau từ cách xa hàng chục km, điều mà tai thường không thể nghe được. Có nhiều ghi nhận cho thấy voi rời khỏi khu vực trước khi xảy ra động đất hoặc sóng thần nhờ khả năng cảm nhận rung động địa chấn này. Voi không chỉ là một trong những loài thông minh nhất hành tinh, mà chúng còn sở hữu một hệ thống cảm nhận thế giới độc đáo, vượt xa nhiều loài khác. Nếu bạn thấy voi đột nhiên đứng yên, nâng một chân lên hoặc thay đổi hành vi bất thường, rất có thể chúng đang nghe lén một điều gì đó mà con người không thể phát hiện ra. Bạch tuộc có 3 trái tim. Khi nói đến những sinh vật kỳ lạ nhất đại dương, bạch tuộc luôn đứng đầu danh sách. Không chỉ có 8 xúc tu cùng với khả năng đổi màu, phun mực và sở hữu trí thông minh đáng kinh ngạc, bạch tuộc còn có 3 trái tim. 3 trái tim này hoạt động như thế nào? 2 tim phụ branchial hearts nằm gần mang, có nhiệm vụ bơm máu qua mang để lấy oxy. Một tim chính systemic heart đẩy máu giàu oxy đi nuôi toàn bộ cơ thể, để giúp bạch tuộc có thể di chuyển và săn mồi hiệu quả. Tại sao bạch tuộc lại phải cần đến 3 trái tim? Bởi vì máu của bạch tuộc không đỏ như con người hay động vật khác mà có màu xanh lam. Điều này là do trong máu của chúng chứa hemocyanin thay vì hemoglobin. Nói theo cách dễ hiểu hơn là máu của chúng chứa đồng thay vì sắt. Hemocyanin giúp vận chuyển oxy tốt hơn trong môi trường lạnh và ít oxy như đại dương. Nhưng hemocyanin lại kém hiệu quả hơn hemoglobin. Vì vậy mà bạch tuộc cần đến 3 tim để tăng cường tính hiệu quả hơn khi bơm máu. Một sự thật thú vị khác không nhiều người biết là khi bạch tuộc bơi, trái tim chính sẽ ngừng đập. Khi bạch tuộc bơi nhanh, trái tim chính sẽ tạm dừng hoạt động, khiến chúng nhanh chóng kiệt sức. Đó là lý do mà bạch tuộc thường di chuyển bằng cách bò trên đáy biển thay vì bơi liên tục. Bạch tuộc không chỉ thông minh, ngụy trang siêu hạng, mà còn sở hữu hệ tuần hoàn độc nhất vô nhị trong thế giới động vật. 3 trái tim giúp chúng sinh tồn trong điều kiện khắc nghiệt, nhưng cũng làm lộ ra điểm yếu khi bơi. Vậy nên, nếu có một ngày bạn thấy một con bạch tuộc bò một cách chậm rãi trên bề mặt đáy biển, đừng vội đánh giá thấp nó, bởi sinh vật này đã tiến hóa một cách siêu việt để trở thành bậc thầy của đại dương. Gấu túi koala, kẻ lười biếng bậc nhất hành tinh. Nếu có một cuộc thi ai là kẻ lười biếng nhất hành tinh, gấu túi koala chắc chắn sẽ là ứng cử viên đăng ký. Với khả năng ngủ tới 22 giờ mỗi ngày, loài vật này khiến chúng ta phải đặt câu hỏi: tại sao lại ngủ nhiều đến vậy? Phải chăng chúng lười tới mức chỉ thích ngủ? Thực ra, chế độ ăn uống mới là nguyên nhân chính. Koala là chuyên gia ăn lá bạch đàn, Eucalyptus như một món khoái khẩu. Nhưng loại lá này ít dinh dưỡng, khó tiêu hóa và còn có độc đối với hầu hết các loài động vật khác. Để tiêu hóa được, koala cần một hệ tiêu hóa đặc biệt, cùng với việc tiết kiệm năng lượng tối đa, và cách tốt nhất để đảm bảo điều đó là ngủ càng nhiều càng tốt. Không chỉ lười mà còn chậm chạp. Vì tích trữ quá ít năng lượng, koala hầu như không di chuyển. Chúng chỉ thức dậy để ăn khi cơ thể đòi hỏi, và rồi lại tìm một chỗ ngủ mới trên cây. Thậm chí, não của chúng còn cực kỳ nhỏ và nhẵn, chỉ chiếm 0,2% trọng lượng cơ thể so với 2% ở con người. Koala dành gần như toàn bộ cuộc đời trên cây. Khi không ngủ, chúng nhai lá bạch đàn với tốc độ cực kỳ thong thả, sau đó lại gục xuống ngủ tiếp.
Mỗi con có một vùng lãnh thổ nhỏ, chỉ xoay quanh vài cái cây mà chúng yêu thích. Đúng là một cuộc sống trên cây đầy yên bình. Chắc hẳn xem đến đây, nhiều người sẽ thắc mắc, ngủ nhiều vậy có hại không? Câu trả lời là có đấy. Khi bị đe dọa, koala phản ứng rất chậm chạp và không có nhiều cách để tự vệ. Tệ hơn thế, việc mất rừng và biến đổi khí hậu đang diễn ra còn khiến chúng ngày càng bị đẩy vào tình trạng nguy hiểm. Một sự thật khá thú vị, koala không phải là gấu. Dù được gọi là gấu túi, nhưng koala không liên quan gì đến gấu mà thuộc họ thú có túi giống như kangaroo. Theo dõi đến đây, nếu bạn cảm thấy lười biếng vào cuối tuần hoặc nghe ai đó phàn nàn lười chảy thây ra thì hãy nghĩ ngay đến koala, vì so với chúng, bạn cùng lắm chỉ là số 2. Thế giới động vật luôn khiến chúng ta kinh ngạc với những bí mật kỳ diệu. Hãy cùng khám phá và bảo vệ thiên nhiên để giữ gìn sự đa dạng sinh học này nhé. Đừng quên like, share và subscribe để theo dõi những video hấp dẫn tiếp theo.